Sao? Đấy, em biết những khổ sướng về khổ bây giờ không? Khổ cho những có hai có nhiều người này. Chụp ảnh. Làm sao biết mấy cái mà cái bây giờ được em chụp. Nó mới đẹp. Em không có em. Em cái nào bảo lên cái sự thích mà biết. Lên xuống. Rõ rẻ nhưng cay nhẹ không thể cao nên thức ăn cũng được thể cao hẳn luôn tạt tạt đầu vào cao đây đang chụp này không phải chụp thì cắt cái đèn khá lăng thôi Trung Hà đâu